Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Trong đấu phá thương khung, ở tập mới nhất, bạn có biết vị cường giả bí ẩn của hồn điện xuất hiện trong trailer tập 195 là ai không? Và sau khi thu phục Tịnh Liên Yêu Hỏa thất bại, hồn điện đã trả thù Thiên Phủ Liên Minh bằng cách tấn công hết sức quyết liệt. Thế nhưng bạn có biết khi trận quyết chiến tại đỉnh Vẫn Lạc bùng nổ, đội hình giữa hai bên khủng bố cỡ nào không? Để trả lời cho câu hỏi này, hãy cùng kênh YouTube Review 5 phút đi tìm hiểu các bạn nhé. Đầu tiên, sau khi linh trí của Tịnh Liên Yêu Hỏa bị Tịnh Liên Yêu Thánh xóa bỏ, Tiêu Viêm liền nuốt lấy bản nguyên yêu hỏa. Đồng thời, dưới sự trợ giúp của Huân Nhi, hắn cùng yêu hỏa tiến hành cuộc luyện hóa kéo dài suốt 2 năm. Và cũng chính trong 2 năm này, hồn điện cũng bắt đầu cuộc trả thù muộn màng đối với Thiên Phủ Liên Minh. Phải biết trước đó, Thiên Phủ Liên Minh đã phá hủy nhận diện của hồn điện, khiến hồn điện luôn ôm hận trong lòng. Chỉ vì lúc ấy, Tiêu Viêm còn ở trong không gian yêu hỏa, lại thêm thực lực của Thiên Phủ Liên Minh không yếu nên họ mới chưa ra tay. Đợi đến khi không gian yêu hỏa đóng lại, nhận tin Tiêu Viêm bị mắc kẹt bên trong, hồn điện lập tức phát động công kích. Trong thời gian Tiêu Viêm vắng mặt, 1/3 số thành trì thuộc Liên minh đều bị tập kích. Nhưng Thiên Phủ Liên minh cũng không hề nhún nhường, họ trực tiếp điều động lực lượng phản công. Trận chiến này kéo dài hơn 1 năm, hai bên đánh nhau như nước với lửa, thương vong không nhỏ nhưng vẫn chưa bùng nổ quyết chiến cuối cùng. Nhiều người thắc mắc, hồn điện là bá chủ lâu năm, vì sao không dứt khoát săn phẳng Thiên Phủ Liên minh? Câu trả lời rất đơn giản, Thiên Phủ Liên minh hiện tại đã không còn là thế lực có thể tùy ý chèn ép như trước nữa. Lúc này, thực lực của họ đã đủ để đối kháng ngang ngửa với hồn điện. Trước hết, Thiên Phủ Liên minh có 2 cường giả đỉnh cấp là Tử Nghiên và Tiêu Thần, thực lực của họ không hề kém hồn điện địa chủ. Với 2 người này tọa chấn, địa chủ hồn điện cũng không dám xông thẳng vào tổng bộ liên minh. Tuy Đan Tháp lão tổ không ở lại Tinh Vận Các, nhưng ông đã để lại phương thức liên lạc cho Dược lão và những người khác, tương đương với việc có một siêu cường giả âm thầm chống lưng. Điều này khiến hồn điện càng thêm kiêng dè. Quan trọng hơn, Thiên Phủ Liên minh áp dụng chiến lược lấy chiến dưỡng chiến. Trong quá trình giao chiến liên tục với hồn điện, sức chiến đấu và độ đoàn kết của họ ngày càng tăng, thu hút rất nhiều thế lực nhỏ từng bị hồn điện áp bức gia nhập. Chỉ trong 1 năm rưỡi, quy mô liên minh đã tăng gấp mấy lần, số lượng cường giả cũng không thua kém hồn điện. Ngoài ra, cục diện Trung Châu cũng khiến hồn điện phải dè chừng. Đúng lúc hai bên giằng co, một chủng tộc lớn đột nhiên biến mất quỷ dị. Điều này giống như linh tộc trước đó, hàng triệu tộc nhân cùng một vị cường giả đỉnh cao bốc hơi chỉ sau một đêm. Ngay cả cường giả hàng đầu cũng không thoát. Sự kiện này gây ra chấn động toàn bộ Trung Châu. Dù hồn tộc là hậu thuẫn của hồn điện, nhưng do bị ràng buộc bởi ước định nên không thể hỗ trợ quá nhiều, chỉ âm thầm phái một số cường giả trợ giúp. Nếu hồn điện toàn diện khai chiến với Thiên Phủ Liên minh, dù có thắng cũng sẽ phải trả giá cực lớn, thậm chí có thể bị Liên minh 3 tộc đánh lén. Khi đó, cái giá phải trả là không thể chấp nhận. Vì vậy, nhìn bên ngoài hồn điện tấn công dữ dội, nhưng thực chất vẫn luôn giữ lại đường lui không dám dốc toàn lực. Phía Thiên Phủ Liên minh tuy chiếm ưu thế nhưng cũng hiểu rõ nội tình của hồn điện nên không dám tùy tiện chủ động khai chiến. Hai bên cứ thế rơi vào thế giằng co cho đến khi Tiêu Viêm bế quan 2 năm rồi phá kén xuất quan, thực lực tăng vọt lên ngũ tinh đấu thánh sơ kỳ. Huân Nhi cũng đạt tới tứ tinh đấu thánh hậu kỳ, thậm chí còn sinh ra hỏa linh tiểu y có thể tùy ý thi triển hủy diệt hỏa liên. Có được thực lực mạnh mẽ, sau khi xuất quan, Tiêu Viêm lập tức chạm trán người của hồn điện đang chèn ép người của Thiên Phủ Liên minh. Không chần chừ, Tiêu Viêm ra tay, một hơi lấy mạng một vị hộ pháp ngũ tinh đấu tôn của hồn điện, sau đó lập tức dẫn người phản công, trực tiếp săn bằng phân địa của hồn điện tại Yêu Hỏa Bình Nguyên. Thậm chí trận chiến đó, Tiêu Viêm còn một trưởng lấy mạng cường giả nhất tinh đấu thánh trấn thủ nơi đó. Thực lực này khiến tất cả phải kinh hãi. Sau đó, Tiêu Viêm trở về Tinh Vận Các, khiến sĩ khí Thiên Phủ Liên minh lập tức dâng cao, bởi trong lòng mọi người, Tiêu Viêm chính là trụ cột tinh thần. Ngược lại, hồn điện thấy Tiêu Viêm không những không mất mạng trong không gian yêu hỏa mà còn mạnh lên, biết kéo dài sẽ bất lợi, bọn chúng đã chủ động gửi huyết chiến thiếp, ước định 3 ngày sau quyết chiến tại đỉnh Vẫn Lạc theo thể thức 3 trận thắng 2 thay vì khai chiến toàn diện. Nói cho cùng, hồn điện không dám tùy tiện phát động đội chiến vì không có đủ ưu thế áp đảo. Thiên Phủ Liên minh chẳng những có nhiều cường giả đỉnh cấp, số lượng đấu thánh đông đảo, họ lại còn có Đan Tháp lão tổ âm thầm chống lưng, cộng thêm chiến lược lấy chiến dưỡng chiến đã đủ tư cách đối kháng với hồn điện. Một khi khai chiến toàn diện, hồn điện không chỉ bị tổn thất nặng nề mà còn có thể mất vị thế bá chủ Trung Châu, cái giá mà cả hồn tộc lẫn hồn điện đều không thể chấp nhận. Về phía Tiêu Viêm, hắn cũng không muốn tâm huyết bao năm của Thiên Phủ bị hủy hoại nên lập tức đồng ý phương thức 3 trận thắng 2. Đến ngày quyết chiến, dãy núi Vẫn Lạc chật kín người, đội hình hai bên đều là những cường giả mạnh nhất. Phía hồn điện xuất động tổng cộng 7 vị đấu thánh, đứng đầu là hồn ma lão nhân cùng với hồn thiên mạch, cường giả lục tinh đấu thánh từng tham gia cuộc chiến vây sát Tiêu Huyền năm xưa. Người này chính là cường giả bí ẩn xuất hiện trong trailer tầm 195. Lần này, ngoài việc thăm chiến, hồn điện còn mang theo tử hỏa của hư vô thôn viêm giao cho hồn điện diệt sinh để đối phó Tiêu Viêm. Phía Thiên Phủ Liên minh thì tung ra đội hình mạnh không kém, tổng cộng gồm 10 vị đấu thánh. Ngoài Tiêu Viêm còn có Dược lão, Tiêu Thần và đặc biệt là Đan Tháp lão tổ đích thân xuất hiện. Phải biết Đan Tháp lão tổ là cửu phẩm huyền đan, thực lực bản thể không kém hồn thiên mạch. Vừa ra trận đã chủ động nhận đối đầu với kẻ mạnh nhất, dù không thắng cũng có thể giữ hòa.
Tiêu Thần Ngũ Tinh Đấu Thánh đối đầu với hồn ma lão nhân Lục Tinh Đấu Thánh. Nhắc đến Tiêu Thần, dù ông từng bị giam trong yêu hỏa không gian nghìn năm khiến thực lực suy giảm nhưng vẫn đủ tái hiện uy danh năm xưa. Ngoài ra, Tiểu Y Tiên và Thanh Lân cũng quay lại, cả hai đều đạt tới nhất tinh đấu thánh, khiến người xem vô cùng mong đợi. Cuối cùng chính là trận chiến then chốt, Tiêu Viêm đối đầu địa chủ hồn điện Hồn Diệt Sinh. Năm xưa, trước mặt đối phương, Tiêu Viêm còn chẳng khác gì con kiến, nhưng ngay sau khi luyện hóa Tịnh Liên yêu hỏa thực lực đã tăng vọt, sức mạnh đó là đủ để ngang hàng đối kháng. Có thể nói, trận chiến này chính là chìa khóa quyết định toàn cục. Thế nhưng, dù có thực lực đã tăng mạnh, tuy nhiên trong chiến đấu, việc Tiêu Viêm cận kề sinh tử là điều chẳng thể tránh được. Vậy thì trận chiến tiếp theo đây sẽ kinh khủng thế nào? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!